Chống vân bằng Moro là xưa rồi nha anh em, chỉ cần một cú click như thế này là chúng ta có thể chống vân tự động rồi nha. Hello anh em, cách chống vân của DTV là cực kỳ ngắn gọn luôn nha. Ở mình chỉ cần chống vân trên layer cutting line này thôi, nó sẽ tự nhận diện từ ngoài vô trong cho mình, ở từ trái qua phải hoặc là từ phải qua trái hoặc là từ trên dưới dưới lên trên gì đó, nó tự động nó nhận diện hết cho mình luôn nha. Mình không cần phải quét chọn Moro giống như lúc trước nha. Việc anh em cần làm là vô cái phần sugar code này cho mình, lấy các tấm ra, hiển thị tất cả. Nếu có dao mẫu thì anh em nạp vô nha. Bây giờ mình tạo mới cho nó, lệnh cắt đứt ha. Vô phần edit đó, anh em có thể kích chọn vô layer hoặc là anh em tích chọn vô bất kỳ chi tiết nào cũng được nha. Đó, nó chọn vô layer cutting line cho mình. Đó, mình chỉ cần dùng một layer cutting line thôi chứ không cần phải dùng Moro để chọn rất nhiều layer trái hoặc là rất nhiều layer phải ha. Đó, nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Đó, anh em chỉ cần dùng cái bảng VIP nó mới có tính năng chọn trên dưới trái phải tự động này cho mình nha. Đó, chỉ cần bật cái này lên là xong. Đó, và tích chọn vô cái tốc độ chậm mình để 30% thôi. Đó, tích chọn lên cái chỗ ghi đè này là xong nha. Tính toán lại nè. Đó, bị chống bay nó hoàn toàn tự động nha. Đó, nó sẽ chọn hết layer cho mình. Đó, mọi thứ nó nằm trên layer cutting line hết, mình không cần phải dùng Moro gì đâu nha. Đó, thì anh em nào dùng bản VIP nó có tính năng này nha. Đó, sẽ có thể xem 3D nè. Ở đoạn gần cuối nó giảm tốc lại giúp chống bay rất là hiệu quả nha. Thoát nó ra. Đây chúng ta có 3 tấm này nha. Đó, tất cả các layer nó tự động nó nhận diện từng tấm hết cho mình không cần phải chọn layer từ 1 tới layer 60 thì nó mất rất nhiều layer ha. Ở đây nó chỉ cần layer cutting line kích chọn của nó là xong. Đó, nếu anh em không dùng nó thì anh em phải dùng Moro. Ở Moro thì nó phát sinh ra rất là nhiều layer ha. Đó, dùng layer Moro cái nó phát sinh rất là nhiều layer cho mình.